Trong video ngày hôm nay, mình và các bạn sẽ cùng nhau tiếp tục cấu hình các cái SSID sử dụng chuẩn bảo mật Enterprise. Thì đầu tiên, mình sẽ vào một Security để add Radius Server. Thay mình sẽ chọn Radius. Name mình sẽ đặt là Radius Server. Tiếp theo là IP của Radius Server. Ở đây của mình là 40.100. Và Content mình sẽ giữ mặc định. Key thì các bạn sẽ nhập giống nhau ở cả hai đầu. Vậy là mình đã add xong được Radius trên Access Point. Tiếp theo mình sẽ vào Radius Server của mình thì add Access Point vào. Đây chính là Radius Server của mình. Và cái dịch vụ NPS này á, là mình đã build xong rồi. Các bạn vào một Radius Calendar này. Ở đây các bạn đặt name. Đây mình sẽ đặt IP 505. Đây, một IP thì ở đây mình sẽ đặt IP của Virtual Controller. Nếu như các bạn có controller thì ở đây sẽ là IP của controller. Tới key secret thì các bạn nhập ở bên kia là in như thế nào thì cái nhập bên này giống y như vậy. Ừ. Thì mình hết xong ha. Bây giờ mình sẽ thoát ra để mình cấu hình SSID. Mình chưa lưu, mình lưu là tiếp theo các bạn sẽ vào một network. Đây mình sẽ tạo một sóng SSD mới nha. Sẽ chọn là start đi. VLAN mình sẽ chọn static. VLAN của mình sẽ là 30 nha. Chuẩn bảo mật mình sẽ chọn lên Enterprise. Sẽ chọn là WPA2 Radius Server. Mình sẽ chọn xác thực qua Radius đây ở đây mình sẽ nhận Radius. Đây sẽ có option xác thực mắc trước khi xác thực tab 02. Thì nếu như các bạn cần thì có thể làm thêm. Đây mình cũng có làm sẽ bật thêm Johnny. Được rồi. Đây mình không chặn policy. Rồi mình sẽ finish. Vậy là mình đã tạo xong mấy đấy đi start rồi. Sẽ test. Đây. Mình sẽ sử dụng username ở trên ADA. Mình bot. Các bạn chọn connect. Ok, vậy là mình đã kết nối thành công rồi. Mình sẽ test tín hiệu internet. Có internet nha. Bây giờ mình sẽ tiến hành vào trong Radius để mình kiểm tra log ha. Các bạn sẽ mở Event Viewer lên để mà check log ha. Vào lúc 4 giờ 09 nha. Đây, các bạn đã thấy đã accept cho user file là wallet. Đây là địa chỉ của Authenticator. Mình sẽ map vô các cái policy này. Ở đây các bạn thấy keyword là audit success. Nghĩa là cái log này nó báo là user đã authent thành công rồi. Ok, để mình quay trở lại mình show cho các bạn xem policy của mình ha. Thì user của mình đang bị apply trên cái policy này. Để mình show cái policy này lên nha. Các bạn sẽ mở Server Manager lên. Mình sẽ chọn vào NPS này. Mình sẽ vào một policy.
user của mình đang bị apply vào cái policy đầu tiên này, nó sẽ double click lên condition, và xem condition ở đây thì user thuộc nhất marketing, và hai sử dụng ở đây là wallet ha. Ok, về cái setting, đây chính là cái policy của mình để các user nó match vào user này thì nó sẽ thực thi đúng policy này. Tiếp theo thì mình sẽ tạo thêm một sống SSID dùm cho Wi-Fi Get nè. Mình sẽ sử dụng Wi-Fi Marketing. Đặt cái name là Forget User. Sẽ chọn Get. Sử dụng Static và VLAN 20 nha. Ok. Rồi, ở cái pay type này thì mình sẽ có nhiều loại. Mình sẽ chọn Internal Outline. Sẽ trở về radius của mình. User Get này mình vẫn đặt trên radius nên là mình sẽ chọn về radius server. Mình tạo xong rồi. Bây giờ mình sẽ tiến hành mình test. Sẽ connect vào Wi-Fi Forget User. Rồi, nó sẽ đẩy redirect qua cái cách tìm mật độ, sẽ đăng nhập bằng userget. Và là đúng username và password thì mình đã connect được vào Wi-Fi marketing. Ở đây mình sử dụng portal default. Các bạn thấy nó cũng không có đẹp lắm. Trong cái portal này mình sẽ cách tầm để kiểm tra tín hiệu Wi-Fi. Để mình check IP. Ok, mình thấy nhận IP rồi này. Wi-Fi cũng đã có kết nối rồi nè. Pin thử. Ok, pin được nha. Bây giờ mình xem lại thì mình đang có một cái client, đó là cái user get 1 của mình. IP đang nhận ghi lên 20. Ok, mình sẽ vào Radius để mà xem cái log ha. Sẽ vào Event Viewer, refresh lại cái. Đây, vào lúc 4:30 có user get 1 ha. Keyword là audit success. Thì mình thấy nó đã granted access để user get. User get của mình đang tạo ở trong cái OU là get ha. Thì policy mình cũng sẽ apply trên group get. Đây là mình đã tạo xong hai SSID, một SSID sử dụng chung bộ mặt Enterprise và một SSID sử dụng Wi-Fi Marketing ha. Rồi, mình cảm ơn tất cả các bạn đã theo dõi video của mình.